Hello cả nhà ơi, Hoài Tâm hiện bây giờ đang đứng kế bên chị Tammy Trần, chủ nhân của công ty Star2, và quý vị đã biết, đang biết và sẽ biết nhiều hơn nữa về Star2, vì đây là cái công ty mà giống như Hoài Tâm đã từng quảng cáo là sản xuất ra là dũa vàng, dũa bạc, gọi là nail bead. Và đây là chị Tammy. Em chào chị Tammy. Chào em. Hôm nay chị Tammy đến với Cosmo 2024 và trong một cái áo đầm blue rất là đẹp. Hai chị em không có hẹn nha quý vị, nhưng không có hẹn mà vẫn match, rất là matching. Quý vị, anh em trong ngành nghề nail thì chắc là không có xa lạ gì với chị nữa đúng không? Đúng rồi. Bao nhiêu năm rồi chị? 15 năm. 15 năm là mình có Star2 với cái ngành nail industry, với cái dàn dũa vàng, dũa bạc. 15 năm, nhưng mà tháng này là cái tháng mà 15 năm á, July á, là đúng 15 năm luôn. trong tháng này. Và em rất là hân hạnh là coi như biết được chị chủ này, cũng như là chị còn có một người con nữa là Julie Trần, là CEO vận hành. Mình làm Cosmo, mình làm Star2 là 15 năm, làm dũa nail bead này là 15 năm, nhưng mà chị đến với Cosmo á, nail á, như là năm nào chị cũng đi hả hay sao? Năm nào chị cũng đi, phần nhiều thì 2 năm nay, thì năm vừa rồi và năm này là chính thức Julie. Thường em biết là giống như là Cosmo Nail á, là mỗi một năm mình đi á, là mình có cái new products, mình có new invention gì đó, là mình muốn giới thiệu đến với là cái cộng đồng trong cái ngành làm đẹp. Thì năm nay Star2 có cái invention, có cái sản phẩm nào mới mà chị muốn giới thiệu đến với cái gia đình mà làm đẹp, cái gia đình mà cho cái ngành nail industry này không chị? Có. Năm nay á, là cái show năm nay công ty có phát minh ra nhiều món hàng, nhưng trong đó có 2 món hàng là có xin bằng phát minh. Xin bằng phát minh có nghĩa là mình tự sáng chế ra luôn đúng không chị? Đúng rồi, mình tự sáng chế và mình cũng là sản xuất và có nhiều hàng mình design, thiết kế và lắp ráp ở Mỹ. Ông bà mình nói đúng đó quý vị biết không, kiểu như là sống lâu là lên lão làng đó, làm cho 15 năm là bây giờ tự sáng chế, tự phát minh ra rồi tự làm luôn những sản phẩm, là ăn từ gốc tới ngọn. Cho nên quý vị mà gọi đến Star2 để có những cái sản phẩm mà giúp trong cái ngành nghề nail là lúc nào giá cả nó cũng sẽ rất là hợp lý, phải chăng? Tại vì mình tự làm, mình tự nghĩ ra đúng không chị? Cho nên là rồi mình sẽ giúp cho cái giá thành nó, cái cost of goods sold nó xuống rất là thấp. Cho nên bây giờ đừng nói gì nữa, chị giới thiệu liền cho em đi. Chị là coi như là với là gia đình của nail industry của chúng ta, với gia đình những người làm bạn làm nail mình, là năm nay Star2 ra được những sản phẩm nào mới, những cái gì phát minh mới của Star2. Cái đầu dùa này á, thì có 15 năm. Sau cái đầu dùa này á, mình có 2 mặt hàng rất là đặc biệt. Một mặt hàng á, là mình ra cái hộp để khử trùng và sắp xếp cái đầu dùa này. Năm nay cái invention của chị Tammy Trần là cái việc đó là một cái hộp làm khử trùng và cho những cái đầu dũa vàng, dũa bạc này. Cái này là rất cần thiết trong ngành nghề nail, tại vì em biết là number one things in the nail industry là phải sạch sẽ. Hygienic là number one thing. Second thing là cũng là giữ vệ sinh dũng là hygienic, và number 3 things cũng là hygienic. Và cho nên đó là lý do tại sao chị nghĩ ra mình giữ gìn vệ sinh cho những cái đầu dũa này. Tại vì những cái đầu dũa này quý vị biết không, khi mình lấy mình dũa vô những cái cuticles giống như vậy, mình phải khử trùng từ cái bước đầu tiên, là khi mình xài cái này là mình phải khử trùng liền. Thì trong cái hộp này á, nó có những cái chứa đựng những cái ngăn để đưa những cái nước khử trùng và nước làm sạch. Rồi đấy có cái bàn chải là để khi mình ngâm cho nó mềm ra, xong rồi mình mới quay cho nó sạch xong rồi mình mới bỏ vô nước khử trùng. Rồi sau khi mình bỏ vô nước khử trùng xong á, là 10 phút theo có những cái nước á, mà EPA approve á, thì có thể trên 10 phút. Sau khi em lấy từ cái nước khử trùng ra thì em mới khô làm ráo. Em mới làm ráo. Khi em làm ráo xong á, thì em lấy em sắp xếp qua đây. Em sắp xếp nó ngăn nắp. Khi mà nó ngăn nắp như vậy á, thì nó không có đụng điên đon với nhau á, thì cái răng nó không có bị bể, bị bẻ. Mình không cần phải đi mua nhiều.
Và khi mà em sắp xếp như vậy, chẳng hạn như chị là một người thợ làm nail lâu năm, thì chị biết là chị để đây là cái size fine, medium, coarse thì chị nhớ. Thì khách cần cái gì, trên móng khách cần cái gì thì chị lấy ra, chị biết là mình dùng liền, không có tốn thời gian, không tốn thời gian nhiều cho khách và mình luôn. Và mình không có ngồi lâu đau lưng. Bên cạnh đó nó có thêm những cái thêm á, là cái này để mình gác cái cây cọ, chẳng hạn như để khi mình gác cái cọ lên đây. Và đây là thấy cây cọ, Ok. thì mình gác cái cọ lên, khi mình làm mỏi tay thì mình có chỗ để mình gác cái cọ. Wow. Và cái này là cái đầu dùa nhám, mình dùng để mình bỏ vô cái đầu lò xo á, thì mình làm nhám cái móng thực trước khi mình đắp full set, hay là mình làm những cái móng artificial nail á. Cái chỗ này nó rất là good, nó save được cái space. Và cái này giống cái iPhone nó vậy đó, mình gấp cái này lại thì mình đầy lại, Cầm đi luôn, nhưng cái box rất là tiện lợi. Cái hộp ở ngoài nó là bằng inox sao chị? stainless steel. Dạ, stainless steel. Dạ, cho rất là chắc chắn, rất là gọn gàng. Vệ sinh nó rất quan trọng trong cuộc sống của chúng ta, và đặc biệt là ở trong cái ngành nghề nail, tại vì mỗi một ngày chúng ta tiếp xúc rất là nhiều khách hàng khác nhau, đến từ những cái công việc khác nhau, rồi khách hàng và cả cái người nail tech nữa. Cho nên em nghĩ rằng là cái này là một cái mà one of the needed necessary. Cái sản phẩm kế tiếp á, ngoài cái cò ra thì chị thiết kế thêm cái hộp. Thì cái cò của chị á, nó đặc biệt á, là cái lông nó rất là tốt, nó rất là mượt, người ta đắp nhanh gọn lẹ, và cái tay cầm nó vừa cái tay cầm nó rất là êm, cầm lâu nó không có mỏi tay, nó rất là thoải mái, phải không? Thì khi mình ra cái cây cò này rồi, mọi người họ mua cái cò này về họ cần phải bỏ vô cái hộp, đúng không? Dạ. Bỏ vô cái hộp thì chị thiết ra cái hộp này á, nó có cái cục magnet. Thì khi mà em đứng như vậy, em thấy không, nó cũng không có rớt ra. Và trên những cái lớp này nó có lớp UV, tức là chống acetone với liquid. Khi người thợ nail là họ làm á, họ bị giọt mấy cái liquid với lại cái bột lên á, thì họ có thể peel ra được, họ có thể. Hồi nãy em không có biết, thật sự là Hoài Tâm không có trong ngành nghề nail nên Hoài Tâm không có biết là có cái lớp chống UV là để gì, tưởng đâu là thường là ở ngoài đường mình đeo sunglass hay là mình làm sunblock để chống UV ánh nắng mặt trời, chứ em không có biết ở trong ngành nghề nail mình có cái lớp UV là để chống nó rớt acetone đồ này, nó không có hư đồ, đúng không chị? Giống như là nó giảm được cái sự cào cấu của mấy cái dụng cụ của mình. I got it. Một cái cò ngoài kia á, thì một cây thì nó nặng quá, một cây thì nó nhẹ quá, cho nên chị mới thiết kế nó ở giữa, không có nặng nhẹ, nó không có nặng quá mà nó không nhẹ quá. Nhẹ quá nó cũng mỏi tay, mà nó nặng quá nó cũng đau tay, cho nên mình thiết kế nó vừa thôi. Cái gì vừa phải là nó mới tốt nha quý vị. Bự quá cũng không tốt, và nhỏ quá không tốt, nhẹ quá không tốt, và nặng quá cũng không tốt, vừa là the best. Thì khi mà cái cò nó ra rồi thì chị mới nói ủa phải có một cái hộp gì cho người ta đựng cho nó chuyên nghiệp, nó professional, cho nên chị mới thiết kế ra cái hộp này. Và chị nghĩ ra những cái này để người ta khỏi làm rớt xuống. Nhiều khi cái cò cũng mua 50-60 đô. Ôi, một cái cọ mắc như vậy hả chị? Một cái cò mà lông thật mà lông tốt á, như vậy á, là từ 50 đến 60 đô. Ồ, là chị nói cái này là cái hair, là cái này là lông thật. Tại vì cái lông nó tốt thì mình vuốt nó mới đẹp, đúng không chị? Nhanh nữa, nhanh gọn lẹ. Dạ. Đó, cái slogan của em là trong ngành nghề nail là phải nhanh gọn lẹ, đẹp nữa. Mà muốn đẹp là gì? Là cái lông cọ này nó phải đẹp và nó phải có chất lượng để mình vuốt cho nó đẹp. Em không có trong ngành nghề nail, nhưng mà quý vị thấy cái tay em vuốt không? Điêu luyện ghê chứ. Khi mà mình ra cái cò rồi mình ra cái hộp thì còn thiếu thêm một cái dụng cụ rất quan trọng, là khi người ta mua về là cái cò nó tròn như vậy, họ không có đắp được liền. Có nhiều người họ cần bóp làm cho nó lép xuống một chút để nó giữ cái shape, cái dáng lại. Thì khi mình đắp á, nó cầm nó dễ và nó kéo cái bột ra. Là khi mua về là nó gì? Khi mua về nó tròn như vậy. Tại sao khi mình mua về mình không làm sẵn gì cho người ta luôn mà mình phải mua về nó vậy rồi bắt người ta phải không được? Tại vì khi mình mua là nó không có cái hướng, cái tròn này nó chưa có cái hướng, chưa có cái định hướng. Thì khi mà mình đắp một cái cò mình phải định hướng
khi cái lông nó ra đều như vậy này mình mới bắt đầu bóp. Cái lông nó ra đều như vậy mình bắt đầu bóp. Còn cái lông mà nó chưa ra đúng cái shape giống vậy này, nó không có ra, anh ta thấy nó bị lên xuống như vậy thì nó không phải là cái shape đẹp. Cho nên mình phải kiếm ra cái shape đẹp. Thì khi mà kiếm ra một cái shape đẹp này mà mình muốn bấm cái chỗ này á là phần nhiều. Ngoài kia mấy chục năm nay tất cả mọi người đều dùng cái cánh cửa kẹp vô, nhiều khi nó kẹp đúng tay, rất là đau tay. Em hiểu, em nhớ rồi. Em nhớ rồi, hồi xưa là mình đi lại mình lấy cái kẹp vô trong cái cửa, cái mình đẩy vô để cho nó bóp lại vậy. Nhưng mà vậy sao mình canh được cái độ chính xác đó? Có, không có canh được, cho nên mình mới ra cái máy cái dụng cụ để bóp. Thì khi mà cái cò mình á là nó mua về nó tròn như vậy, mình muốn bóp xuống để nó có một cái hướng cho người ta đắp cho nó dễ, đắp bột cho nó dễ thì cần cái dụng cụ này. Dạ. Ha. Mà cái dụng cụ này á là có hai cái kẹp với nhau, mình không có, nó rất là dễ. Và đây là những cái số cò có từ số 14 cho đến số 22. Thì khi chị phát minh ra cái này thì chị có làm từ cái số em bằng tới số nào thì cái cò đó em để em bấm xuống. Thì tới đây chị hướng dẫn. Từ 14 tới 22 là 14. 14, 16, 18, 20, 22. Không có số odd hả? Không có số. Tại vì cò hồi giờ là ai trong cái thị trường nail ai cũng làm cái số vậy như vậy hết. Ở đây nó có một cái khớp ngay đây, khi em đi vô đây thì nó sẽ đụng ngay cái chỗ này và em sẽ nó đụng ngay chỗ này, nó không đi đâu nữa. Rồi. Thì từ đó em mới bấm, em nhấn xuống. Đó. Thì em bấm ra. Ồ. Đó. Hay quá. Rồi sau em nhạc nó ra. Đó. Nó rất là đều. Anh xin đại diện cho Direct Nail Supply ở Boston. Dạ. Anh thành thật cảm ơn công ty Statu đã giúp anh chị trong một thời gian dài về sản phẩm. Nếu nói về sản phẩm thì rất gì là better. Customer rất thích. Anh chị cũng make money từ công ty. Mình nâng cao được cái chất lượng sản phẩm thì cái lòng tin khách hàng nó sẽ đem nhiều lợi hơn mà nó sẽ nâng cao cái income cho cái tiệm nail. Thích nhất là cái cò mà nó có cái magnet gắn cho cái hộp đựng cò. Em cũng thích cái này là tại vì em nghe nói là cái này nó có cái magnet, nó có cái cục 500 đó, để mình để vô trong này nó giữ lại, mình để xuống nó không có rớt. Star Tool.